trai tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tin chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi, 1, 2, 3 vô hết ly. Kiều già ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau, đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất, lạc trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tin chuyện trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu, ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì ngần ngày chi, 1, 2, 3 vô hết luôn. Kiều già ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Thì thôi, kính thưa quý vợ nhà gái, được sự quan hệ tìm hiểu của hai cháu Văn Vĩ và Thùy Linh đã đến giờ này để kết đôi hoàn mãn trong sự nghiệp hạnh phúc. Thì cũng kính chúc với hai nhà gái với hai họ lời chúc mừng dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Xin cảm ơn. Rồi bây giờ phần rượu mời chú uống với con một ly rồi để nói chuyện tiếp. Vì thứ nhất là bây giờ hôn lễ cũng có, chứ là nhà trai mang ra là 6 quả ở liên tiếp đây, các vị nhìn thấy. Thì trong cái lễ nghĩa thì có những cái phải trao đổi và nói rõ thêm, những cái phải cần nói rõ thêm để biết. Đó thì bây giờ đây là quả thấy đủ rồi đó. Thì đến giờ này thì phía họ nhà trai cũng hoàn mãn, xin phía họ nhà gái chấp nhận ở đây để làm cái lễ thành hôn cho hai con được hạnh phúc. Dạ hết. Tôi xin thay mặt cho họ nhà gái đăng lý ra cái này, thì bên họ nhà trai phải trình bày những cái xin lễ, một xin lễ để đi cưới cô dâu hôm nay và tất cả những sau này mới lưng những cái lễ. Thành ra nãy giờ tôi chưa nghe cái đó, nghe trình bày cái cưới trước cái đã, rồi mới mọi mới lễ cho bị họ nhà nhiều lúc đó. Những cái mà trao đổi trước á thì thôi hai bên hai gia đình đã trao đổi rồi, nhưng mà nay hôm nay thì bên họ nhà trai mang cái lễ đó ra để mà được cưới cô dâu, thì họ nhà trai trình cái lễ đó. Lễ đó. Đây là cái phần bữa nay họ nhà gái, thì đúng ra bữa nay á là cái lễ nạp tài kèm theo. Ở thì bữa trước đã nói với họ nhà gái rồi, sao bây giờ chúng mình tạm gọi vô đây là đủ là được, và có những cái sơ suất gì thì mong họ nhà gái trao đổi thêm để đổi thêm gì nữa. Khi gặp nhau phút đầu từ ánh mắt anh đã trao nụ cười khẽ ngại ngùng, anh nói mình cầm tay nhé đưa em qua những con đường tình yêu. Em chẳng thể dối lòng rằng em đã yêu anh từ lúc nào, nghe nhịp đập con tim lòng mình thổn thức, anh muốn ta là của nhau. Từ đây em không còn khóc, không có nước mắt đêm về một mình đơn côi, vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhòa tình ta vẫn xa, vượt qua sóng gió cuộc đời mãi mãi ta. Hồi buổi lễ của họ nhà trai đến đây là kết thúc, thì mong với họ nhà gái
tạo mọi điều kiện thuận lợi dễ dàng cho cái buổi hôn lễ hôm nay được hoàn mãn và hạnh phúc của hai con. Dạ hết. Tôi xin thêm ạ. Cả nhà gái thì bây giờ cái phần này của hai nhà trai xong rồi tiếp tục phần của nhà gái. Em mỉm cười anh nói em thật ngốc nghếch. Anh yêu em đến khi nhắm mắt xuôi tay. Thôi thì em giấu cho riêng anh ngôi nhà trong trái tìm mẹ. Lúc giận hờn trách móc lo sợ mất nhau, xin hãy tự vào vai nhau. Từ đây em không còn khó, không có nước mắt đen rèn một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhạt tình ta vẫn xa. Qua sóng gió cuộc đời mãi mãi ta là của nhau. Từ đây em không còn khó, không có nước mắt đen rèn một mình đơn côi. Vì giờ bên em đã có anh sẽ chia những buồn vui. Lòng em luôn luôn nguyện ước cho dù năm tháng phai nhạt tình ta vẫn xa. Qua sóng gió cuộc đời mãi mãi ta là của nhau. Hỡi em yêu, anh chỉ muốn nói một điều, lấy anh đi để thôi đường về cô liêu. Bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời, mình cưới nhà anh với em chỉ cần anh thôi. Yêu anh mất rồi chưa bao giờ nguôi, mình sinh ra để thành đôi. Đừng ngại ngần gọi tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây, chần chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, anh sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn năm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau, dù ở nơi đâu chỉ cần có tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chần chờ gì trong ơi em đây, chần chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn năm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau, bên nhau đến khi bạc đầu. Mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, hôn em đi anh còn chờ gì. Từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn năm say. Yes I do, anh yêu em trong từng phút giây.
gian có nhau. Rằng anh yêu em nhiều không, anh không biết phải nói thế nào để đúng với cảm xúc trong lòng. Khi anh nhìn em là anh thấy cuộc đời anh, là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Gặp nhau chẳng biết trước lần đó sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Anh không còn mơ gặp và yêu ai được nữa, giờ anh đã có em đây rồi, cùng em đi hết quãng đường đời. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Rộng hơn cả đất, xinh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây. Và đặc biệt là những người thực hiện chương trình hôm nay, trung tâm tiệc
tiệc cưới Sports Center, dịch vụ tiệc cưới tám đoan, xin được gửi tới quý vị lời kính chúc sức khỏe, một lời cảm ơn chân thành, cùng lời chào thông thông và nồng nhiệt nhất. Dạ vâng, kính thưa quý vị, và giờ phút này đây mở đầu cho những nghi thức của buổi lễ tân hôn ngày hôm nay. Mời quý vị chúng ta sẽ cùng nhau chào đón vũ đoàn gió sẽ gửi tặng tới quý vị quan phục khúc rước dâu. Giờ đây là người em mơ ước.
cả núi, dài hơn cả sông.
rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em như thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những ngang mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ em hơn cả yêu. Cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu.